điều làm tôi rất hạnh phúc. And I'm really grateful. Mọi người rất là nhiều. I want to thank all of you way back there in the back. Và tôi muốn cảm ơn tất cả các anh chị đứng ở phía dưới đằng sau kia. That's where I sat the first time I came to a meeting like this. Lần đầu tiên khi tôi đến một cái buổi hội thảo như thế này là đó là nơi mà tôi ngồi đó. And I was hoping I could sneak out. Và tôi chỉ hy vọng là tôi có thể chuồn ra ngoài. And so if you feel that way, please don't. Và nếu như bạn có cảm giác đó thì đừng có bỏ về. Because 12 years ago, Bởi vì 12 năm trước đây, the information that I'm going to share with you tonight changed my life. những cái thông tin mà tôi sẽ chia sẻ với mọi người ngày hôm nay sẽ thay đổi cuộc sống của tôi. I came very skeptical. Và tôi đến với rất là nghi ngờ. I was not interested. Tôi không hứng thú nữa. I'd already said this isn't for me. Và tôi nói trời, đây không phải cho tôi. But the truth is I had no idea what I was about to learn. Nhưng mà thực sự là lúc đó tôi không biết là tôi đang chuẩn bị nghe về cái điều gì. And so I'm asking you to keep an open mind. Và vì vậy tôi đề nghị mọi người hãy mở lòng ra. Just take the next little bit off and keep an open mind and just come on a journey with me. Và tôi đề nghị mọi người hãy cố gắng mở lòng ra và đi theo một cuộc hành trình cùng với tôi. Because I know that if you will see what I saw, Bởi vì tôi biết rằng nếu như bạn có thể nhìn thấy những gì tôi đã nhìn được, and many other people in this room see, và rất nhiều anh chị trong phòng này họ đang nhìn thấy, what I'm going to share with you has the ability to change your life in a huge way. và những cái điều mà tôi sắp chia sẻ cho mọi người sẽ có khả năng thay đổi cuộc sống của bạn một cách rất là to lớn, In a significant and meaningful way. theo một cách tạo rất là dấu ấn và có nhiều ấn tượng. It has the ability to affect your health, Nó sẽ có khả năng ảnh hưởng đến sức khỏe của bạn, your vitality, năng lượng của bạn, tuổi your trẻ của bạn, lifestyle, phong cách sống của bạn, your family, gia đình, your relationships, những cái mối quan hệ, and maybe your pocketbook, your bank account. và có thể là tài khoản ngân hàng nữa. And when I heard bank account, Và khi mà tôi nghe nói về tài khoản ngân hàng, I was sitting in the back going, bank account? và tôi ngồi đằng sau tôi nói, ồ, tiền hả, tiền trong ngân hàng hả? See, I was young, I was 21. Và tôi còn rất là trẻ, 21 tuổi thôi. Actually, 12 years ago, I wasn't 21, I was 28. Xin lỗi, tôi nhớ nhầm, 28 tuổi chứ. But the first time I came to a meeting like this, I was 21. Nhưng mà cái lần đầu tiên tôi đến một cái buổi hội thảo như thế này là tôi 21 tuổi. And so I hadn't thought about my health, Và lúc đó thì tôi chưa có nghĩ gì về sức khỏe hết. because I was healthy. Bởi vì hồi đó tôi rất là khỏe I mạnh, was young. còn trẻ I nữa, had tons of energy. có rất nhiều năng lượng. I could party all night and wake up and work all day and have energy left over. Và tôi có thể tiệc tùng cả đêm, sáng tỉnh dậy vẫn có rất là nhiều năng lượng. But that changed over time. Nhưng mà cái điều đó theo thời gian thì nó sẽ thay đổi. And I have found something now that has offered me the ability to live like I did when I was 20. Và bây giờ tôi đã tìm ra được một cái cơ hội cho tôi cái khả năng sống giống như khi tôi 21 tuổi. This is my own hair train. Thank you so much. Forgive me. I want this here, then I can see it. So I grew up in the United States. Và tôi lớn lên ở Mỹ. I was born in a family of 6 children. Tôi được sinh ra trong một gia đình có 6 đứa con. I was number 4. Tôi là đứa con thứ tư. I had 3 older sisters, Và tôi có 3 người chị. and they were all beautiful and smart. Họ rất là đẹp và thông minh nữa. And when I showed up, I was very rebellious. Và hồi xưa thì tôi có sự nổi loạn rất là lớn. My mom and dad were both school teachers, Và bố mẹ của tôi đều là giáo viên ở trường. and so we had a pretty large family and not a lot of money. Và hồi xưa gia đình của tôi là một gia đình rất là lớn nhưng lại không có nhiều tiền lắm. But my parents taught me the important things about life, Nhưng mà bố mẹ của tôi đã dạy cho tôi cái điều quan trọng trong cuộc sống này. like integrity, Đó là sự chính trực, working hard, làm việc chăm chỉ, being humble and teachable, khiêm nhường, sẵn sàng học hỏi. even when you're really successful, Dù là đã có thành công rồi, being really fun and positive, lúc nào cũng tích cực và vui vẻ. and trying to be the kind of person that wants to give back to others to make their life better. Và hãy cố gắng trở thành một con người luôn luôn sẵn sàng đền đáp lại và cho người khác những cái điều mà mình có thể biến cuộc sống này trở thành điều tốt đẹp hơn. That's what my parents gave me. Đó là cái điều mà bố mẹ tôi dạy cho tôi. That's what they taught me by their example. Đó là cái điều mà họ đã dạy tôi bằng những cái ví dụ. And with this company, that's what I do. Và với cái công ty này, đây chính là điều mà tôi làm. I've been all over the world, Tôi đã đi khắp thế giới rồi, nearly 50 countries, 50 đất nước. and I talk about those 5 things. Và tôi nói về 5 cái điều đó. And so tonight, I hope that you'll take notes.
Và hôm nay tôi hy vọng mọi người ghi chú lại. Because even if you're not interested in what we're doing, Và mặc dù là mọi người không hứng thú những gì chúng tôi đang làm, I promise you that I will leave you with some information that could make your life better tôi if hứa với you'll mọi write người it rằng down. mình sẽ đi rời khỏi buổi tiệc này với những cái thông tin mà làm cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn. Nên I hãy also ghi chú want- cái điều này xuống. I also want you to relax if you're brand new. Just relax. No one here is selling or convincing you of anything. Và với bạn là những người mới thì hãy thoải mái đi, bởi vì ở đây không có ai cố gắng là thuyết phục hay là bán cái gì cho bạn đâu. This might not be for you. Đây không phải là cơ hội cho bạn, có thể là như vậy. But if it is, Nhưng nếu nó là cơ hội cho mình then you're in for the ride of your life. và mình đã đi một cái con đường đúng cho cuộc đời của mình rồi. And I'm hoping this works. Và anh Okay, there we go. So, anything is possible. tất cả mọi thứ đều có thể. When I heard this idea, I thought, that's not true. Khi mà tôi nghe cái điều này lần đầu tiên tôi nói cái này không có đúng rồi. You know, we had a hard life growing up. Bởi vì chúng tôi lớn lên rất là khó khăn. I wanted to fly. Tôi muốn bay, I wanted to travel all over the world. tôi muốn đi du lịch trên toàn thế giới. I wanted to play sports, but we didn't have the money. Tôi muốn chơi thể thao nữa nhưng tôi không có tiền. But I want you to know that anything is possible for you. Nhưng mà tôi muốn mọi người biết rằng tất cả mọi thứ đều có thể có được. And I want you to leave here knowing that you were created for a special purpose. Và tôi muốn mọi người rời khỏi buổi họp ngày hôm nay và biết được rằng mình được tạo ra bởi một cái mục tiêu rất đặc biệt. You matter. Cái việc tồn tại của mình rất là có ý nghĩa. Some of you in this room are very wealthy. Và có nhiều anh chị trong phòng này rất là giàu có, You have a lot of money. có rất là nhiều tiền, You have beautiful cars and nice homes. sẽ có xe đẹp, nhà đẹp, You have good businesses. sẽ có những cái công việc kinh doanh tốt. But I believe that in this country, like many countries around the world, the majority of people don't live that way. Nhưng mà tôi tin tưởng rằng đất nước này cũng giống như nhiều đất nước khác thì những cái phần lớn dân số họ không sống như vậy. Where am I supposed to? There we go. A lot of people in this country Và rất là nhiều người trong đất nước này live the way that I did for many years, sống cái cách sống của tôi mà tôi đã sống trong rất là nhiều năm, and the way that my parents did for many years. cũng như là cái phong cách sống của ba mẹ tôi trong rất là Actually, nhiều most năm. of their lives, my parents spent their time in this first category. Và rất là nhiều, gần như là cả cuộc đời của tôi, bố mẹ của tôi sống trong cái khung đầu tiên. They worked very hard. My dad worked a full-time job, and he always had a business on the side. Và bố mẹ của tôi làm việc rất là chăm chỉ, bố của tôi làm giáo viên, ông ấy lại có công việc kinh doanh riêng nữa. And at the end of the month, there was always a rush to figure out how to pay the bills. Always. Và đến cuối tháng thì lúc nào cũng cảm thấy rất là gấp gáp, không biết làm sao để có thể trả được hết tất cả những cái hóa đơn. Maybe some of you know what that feels like. Và có thể là một vài anh chị ở đây hiểu được cái cảm giác đó. There's a lot of people that maybe live like this, Và có rất là nhiều người khác họ sống như thế này. where they've got no time, but they have a ton of money. Có thể là họ không có thời gian nhưng họ lại có rất là nhiều tiền. When I was driving the other day, I saw somebody in a Bentley, beautiful car. Và tôi lái xe vòng vòng và tôi thấy có một người chạy xe Bentley, một cái xe rất là đẹp. I asked Ngọc An how much the car cost. He said that's $600,000. Và tôi hỏi anh Ngọc Anh là cái xe đó bao nhiêu tiền, thì anh Ngọc Anh nói là 600.000 đô. But this guy was driving late at night to go to his business. Nhưng mà anh ấy đang lái xe trong đêm khuya, có thể là đang đi làm. So maybe he had a lot of money, but he was very busy and probably wasn't having a lot of time with his family and Và friends. anh ấy có lẽ là có rất là nhiều tiền nhưng mà rất là bận rộn và không có thời gian với gia đình cũng như bạn bè của mình. There's been a time in my life when I've had lots of time and no money. Và có rất là nhiều khoảng thời gian trong cuộc sống của tôi có rất là nhiều thời gian nhưng lại không có tiền. Has anyone here ever felt like that? Có ai ở đây có cảm giác như vậy không? That's a horrible place to be too. Một nơi cũng không có được vui lắm đúng không? Because you're thinking about all the things you would do if you did have money, Bởi vì mình rảnh cho nên mình ngồi nghĩ là nếu như có tiền thì mình sẽ làm cái này, cái này, cái này. and you're super bored and the days are so long and slow. Và mình cảm thấy quá nhàm chán, ngày thì quá chậm và quá dài. I've been in every one of those places. Và tôi đã trải qua thời gian của mình ở tất cả những cái lĩnh vực này, những khía cạnh này. I was a millionaire and bankrupt twice before I was 27 years old. Trước khi tôi 27 tuổi thì tôi đã trở thành triệu phú và phá sản 2 lần. Because I knew that I would never be free if I was working for someone else. Bởi vì tôi biết rằng nếu tôi làm việc cho ai đó thì tôi sẽ không bao giờ có được cái sự tự do. Why?
Tại sao lại như vậy? Ask yourself this, does your employer pay you what you feel you're really worth? Bạn hãy hỏi bản thân của mình xem cái người chủ của mình họ có trả cho bạn tiền bằng cái giá trị của mình hay không? And if you say no, Nếu như bạn nói là không, I'm worth a lot more than this, tôi có giá trị hơn nhiều, well then you're in the right place. thì lúc đó bạn đang ở cái vị trí đúng rồi. Because you have two choices. Bởi vì bạn sẽ có hai sự lựa chọn. You can ask for a raise, Mình có thể đòi tăng lương, and they'll find someone else to do your job for the same price, and they'll invite you to leave. họ sẽ tìm ra một người khác làm cái vị trí giống như bạn và họ mời bạn đi ra khỏi công ty. Or you can do what many of us did and become an employer of yourself. Hoặc là bạn có thể làm điều giống như rất là nhiều chúng tôi đang ở đây làm và có thể trở thành người chủ của bản thân mình. And that's where I am. I'm in that last category. I don't know how that moved, but I'm in that last category where I've got as much time to do the things that are important to me, and I have enough money to take care of all of my needs and leftovers to help others. Và tôi đã được ở cái vị trí mà tôi có rất là nhiều khả năng về thời gian cũng như tài chính để có thể chăm sóc cho tất cả những điều mà tôi quan tâm. So this is the goal. If you've never thought about this, I want you to really think about what you're choosing in your life to help you get here. Và đó là điều mà bạn cần phải suy nghĩ. Nếu như bạn chưa có cái điều đó, hãy tìm cách nào để có thể chọn lựa để mình có thể đạt được cái vị trí này. Most of us are climbing some kind of a ladder. Và có rất là nhiều chúng ta đang trèo trên một cái bậc thang nào đó. And everyone says, I want to get to the top. Và ai cũng nói là tôi muốn lên đến đỉnh. But nobody asked us what is the view that you want to see when you get there. Nhưng mà không ai hỏi chúng ta là khi bạn lên đỉnh cái thang như vậy thì bạn muốn nhìn thấy cảnh vật như thế nào. My whole life, all I have to do is keep climbing. I'll get there sometime. Và cả cuộc đời thì lúc nào tôi cũng nói, tôi sẽ cố gắng leo lên một ngày nào đó thì tôi sẽ đến được cái đỉnh của cái thang. And the danger is if you arrive and you look around and you just see more buildings and more ladders to climb and not what you want in your life. Và cái điều nguy hiểm đó là bạn cứ tiếp tục leo như vậy và khi lên đến đỉnh cái thang thì bạn lại tiếp tục thấy những cái thang khác mà bạn không có thấy được những cái điều mà bạn thực sự mong muốn trong cuộc đời của mình. Can somebody change the slides for me because I don't think this really works. I'll I'll just tell you guys to change the slides. Is that okay? Cool. So we're going to discuss these 5 things very quickly, and I hope that you'll take notes on all of them. Và chúng ta sẽ chia sẻ về 5 cái điều này và hy vọng là bạn sẽ ghi chú xuống khi mà tôi chia sẻ về điều đó. This company, the first point, changed my life. Và cái điểm đầu tiên đó là công ty này thay đổi cuộc sống của tôi. And 12 years ago, I thought I knew everything there was to know about Nu Skin. Và 12 năm trước tôi nghĩ là tôi biết tất cả mọi thứ về Nu Skin rồi. And some of you may think that you already know what Nu Skin is. Và có thể một vài bạn ở đây nghĩ là tôi biết về Nu Skin rồi. And I would tell you that the only people that really understand what Nu Skin is and who we are the people that are living it. Và tôi muốn chia sẻ với mọi người rằng chỉ có những người đang sống trong cuộc sống của Nu Skin thì mới hiểu được rằng chúng ta là ai và chúng ta đang làm những cái điều gì. And so I want to invite you on a journey through my vision of what Nu Skin is. Và tôi muốn mời mọi người đi cùng hành trình của tôi về tầm nhìn của tôi về Nu Skin. They say timing is everything. Và họ nói là thời điểm là điều quan trọng nhất. You've got to be in the right place at the right time. Has Bạn cần anyone phải heard ở that before? đúng thời điểm và đúng cái vị trí đó. Mọi người có bao giờ nghe cái điều đó chưa? Has anybody heard that? You Có ai have to be nghe in cái the- điều này chưa? Có thể giơ tay lên được không? Maybe did in the back. Okay, cool. Guess what? Mọi người biết không? This is according to Kenton Worthington. Cái này là theo Kenton Worthington. You create your own timing. Bạn sẽ tạo ra cái thời điểm của riêng mình. And if you hang out around the leaders in this room enough, you'll realize you can create the right place and the right time anytime. Và nếu như bạn ở bên cạnh những người lãnh đạo ở đây đủ thì bạn sẽ biết được rằng mình có thể tạo ra đúng thời gian và đúng thời điểm bất cứ khi nào. And that's what successful people do. Và đó chính là điều những người thành công họ sẽ làm. And it's a mindset that you can learn. Và đó chính là cái tư duy mà bạn có thể học được. We're going to talk about amazing products that can change your health, the way that you look, and the quality of your life. Và chúng ta sẽ nói về những cái sản phẩm tuyệt vời có thể thay thế diện mạo bên ngoài cũng như là cái cách mà bạn sống cuộc sống của mình. And then because of those 3 things, there is an income opportunity here. Và bởi vì 3 cái điều tuyệt vời phía trên sẽ là có một cái cơ hội về thu nhập cho bạn. There may be some people that don't want to earn more money. Và sẽ có những người có thể là họ không muốn kiếm thêm tiền nữa. That's okay. Như vậy cũng không sao. You're all going to love the products. Bạn sẽ rất là yêu cái sản phẩm. You have to try them out. They'll change your life. Bạn cần phải thử cái sản phẩm đó, bạn sẽ thay đổi cuộc sống của bạn. But once you do, you'll say, wow,
Và khi mà bạn làm điều đó, bạn sẽ thấy là tuyệt vời. Everybody needs these. Tất cả mọi người đều cần cái điều này. And what happens if you buy a pair of shoes that you love and you tell all your friends about it? You got to buy these cool shoes. Does anybody ever send you a check? Và ví dụ như nếu bạn mua một đôi giày rất là đẹp và bạn khoe với tất cả mọi người về cái đôi giày này và họ đi mua như vậy, có ai sẽ gửi tiền cho bạn hay không? Do you know how many people I've told they should come to Vietnam? Bạn nghĩ là bạn có biết tôi nói với bao nhiêu người là họ cần phải đến Việt Nam hay không? Everywhere I go, people say, "What's one of your favorite countries?" I say, "You got to go to Vietnam. It's amazing. I love it." Và bất cứ nơi nào tôi đi, người ta hỏi là anh thấy nơi nào tuyệt vời nhất thì tôi nói là bạn phải đến Việt Nam, một nơi rất là tuyệt vời và tôi rất thích Việt Nam. I'm still waiting for a check from somebody. Tôi vẫn chờ đợi tiền từ ai đó. Okay, next slide. So we're going to talk about these 5 things. Please take good notes. Và khi chúng ta nói về 5 điểm này thì hãy ghi chú lại nhé. I believe you can tell a lot about a person or a company by their mission or their vision. Và tôi nghĩ là mình có thể nói nhiều về một công ty bằng cái tầm nhìn và sứ mệnh của công ty đó. If you want to know something about us, và nếu bạn muốn biết một điều gì đó về chúng tôi, and if you want to know why the person invited you, whoever invited you, if you ask yourself, why did they invite me? Và nếu như mà bạn muốn biết là tại sao cái người đó lại mời mình đến đây? Did they invite me because they want to make money off of me? Không biết là họ có muốn lấy tiền của tôi hay không? That's what I thought. Hồi xưa thì tôi nghĩ là như vậy đó. Unlike my dirty friend invited me because they just want to make some money on me. Và tôi nói trời, cái người bạn xấu xa này mời tôi đến chỉ muốn lấy tiền của tôi thôi chứ gì. That is not why we invited you. Và đó không phải là lý do tại sao chúng tôi mời bạn đến đây. We invited you because our mission is to be a force for good in the world. Và chúng tôi mời bạn đến bởi vì sứ mệnh của chúng tôi là trở thành đội ngũ làm những điều tốt đẹp. And we need your help. Và chúng tôi cần sự giúp đỡ của bạn. We just simply can't do it alone. Chúng tôi chỉ đơn giản là không thể nào tự mình làm cái điều đó được mà thôi. We want to make your life better. Chúng tôi muốn cuộc sống của bạn trở nên tốt đẹp hơn. And we want to help as many people as we can live healthier, wealthier lives. Và chúng tôi muốn giúp tất cả mọi người có một cuộc sống khỏe mạnh hơn và tốt đẹp hơn. That may sound too good to be true. Nghe có vẻ quá tốt để có thể là sự thật đúng không? Welcome to our world. Xin chào đón đến với thế giới của chúng tôi. That's what my days look like. Bởi vì đó chính là cái ngày của tôi trông như Simply thế nào. too good to be true. Một ngày nó đơn giản là quá tốt đến nỗi mà không thể tưởng tượng là có thể sự thật được. And I just don't want anybody to wake me up. Và tôi không muốn ai gọi tôi dậy hết. Now pay attention to our next thing, our vision statement. Và cái điều quan trọng mọi người hãy tập trung vào cái tầm nhìn của chúng Go ahead tôi. and read that. Tầm nhìn của công ty đó là trở thành công ty bán hàng trực tiếp hàng đầu thế giới thông qua việc trả thưởng cho các nhà lãnh đạo kinh doanh nhiều hơn bất kỳ công ty nào khác. At your company or your job or wherever you spend your time to pay the bills, Và tại công ty của bạn, công việc của bạn hay là bất cứ nơi nào mà bạn dành thời gian, do they have this type of a vision statement on the wall? liệu họ có cái tầm nhìn như vậy viết lên tường hay không? Because if not, you might want to consider another place. Và nếu trong công ty đó không có cái điều này, bạn nên phải suy nghĩ là mình nên chọn một nơi mới. I think that's awesome. Tôi thấy đó là điều rất là tuyệt vời. Our public goal is to make you wealthy. Và cái mục tiêu mà gọi là công bố rộng rãi là muốn giúp mọi người trở nên giàu có. Most corporations want to pay the shareholders. Và tất cả những cái tập đoàn muốn trả tiền cho những cái người mà đóng góp cho tập đoàn đó. I invest in the stock market and most companies say our goal is to return money to the investors. Và tôi đầu tư chứng khoán và mục tiêu của những công ty đó họ nói là sẽ trả tiền cho những người đầu tư. Well, our goal is to help you raise your quality of life wherever you are. Và mục tiêu của chúng tôi đó là tăng cái chất lượng cuộc sống của bạn dù bạn có sống ở bất cứ nơi Next nào. slide. Slide tiếp theo. And actually, it's because our company is one of the top performing and has been for many, many years, one of the top performing stocks on the New York Stock Exchange. Và điều đó bởi vì là chúng ta đã được niêm yết trên sàn chứng khoán và là một trong những cái công ty mà có cái sự phát triển mạnh nhất so sánh với những cái công ty khác. We've done business for 30 years. Và chúng ta đã làm công ty này 30 năm rồi. We currently offer our products and our business opportunity in 53 countries. Và chúng ta đã có cái sản phẩm cũng như cái cơ hội kinh doanh này trên 53 nước trên toàn thế giới. What does that mean for you? Điều đó đối với bạn có nghĩa là gì?
How many of you would like to have a business in another country other than just Vietnam? Và có ai muốn mở rộng cái công việc kinh doanh của mình ra đất nước khác ngoài Việt Nam hay không? I did. Tôi cũng vậy. I wanted to travel all over the world and have an excuse to go there. Và tôi muốn du lịch trên toàn thế giới và có một lý do gì đó để đến đó. That's the best part about this. Và tôi thấy đó là phần tuyệt vời nhất ở việc này. If you're a business owner, you can diversify your income all over the globe. Và nếu như bạn là một người chủ kinh doanh, bạn có thể đa dạng hóa tất cả các thị trường của mình trên toàn thế giới. If you own a clothing store in Ho Chi Minh City, Nếu như bạn sở hữu một cái cửa hàng quần áo ở Hồ Chí Minh đi, and things go bad here, the economy drops here, what happens to your business? và nền kinh tế ở đây giảm xuống thì điều gì sẽ xảy ra với công việc kinh doanh của bạn? Hey, you want to diversify, and this business allows you to do that all over the world. Và bạn muốn đa dạng hóa đúng không? Công việc này sẽ cho bạn cái khả năng có thể đa dạng hóa trên toàn thế giới. Next slide. This has been our growth over the last 10 years. Và đây là cái sự phát triển của chúng tôi trong vòng 10 năm vừa qua. But I wish I could. I hate that I can't speak Vietnamese. Tôi rất là ghét bởi vì tôi không nói được tiếng Việt. It feels like it goes too slow. Tôi thấy là nó quá chậm. But I have the best translator in the world. Let's give her a big hand. Okay, so if this is the most important slide for me. Và đối với tôi thì đây là cái slide quan trọng nhất. Because in 2003, I was sitting somewhere in this audience and I saw the same thing. Small to big, small to big. Và năm 2003 thì tôi cũng ngồi vị trí giống như vậy ở phía dưới đây và tôi cũng thấy một cái slide giống như vậy từ nhỏ đến lớn lên. The only real difference was it said 1997 to 2003. Và cái sự khác biệt đó là trên cái slide thì nó ghi là năm 1997 đến 2003. And if I'm sitting in your seat, I'm thinking 2007. This thing's already over. Và giống như bạn, tôi ngồi đây và tôi nói trời ơi cái cơ hội này xong rồi. There's no room for me. Bây giờ không có chỗ cho tôi nữa. Right? Isn't that what you? Đúng không? Có phải anh đang nghĩ cái điều đó How không? lucky am I? This nice young man here thinks the same way I do. Anh chàng trai trẻ đang nghĩ y chang như tôi. Guess what? The slide was exactly the same. Hồi xưa thì cái slide giống y hệt như bây giờ. And in that year, in 2003, và năm đó 2003 we did around $900 million. thì chúng ta có làm được khoảng là 900 triệu đô. I really thought how the heck can I make any money here? Và tôi bắt đầu suy nghĩ là không biết làm sao tôi có thể kiếm được tiền ở đây. Look at what we did in 2013. Và bạn hãy nhìn xem năm 2013 chúng ta đã đạt được cái điều gì. 3,1 triệu đô. Think about this. This will blow your mind. All right. For those of you up front, I'm talking to somebody back here that will hopefully help you. Và với những anh chị ngồi trên thì tôi đang nói chuyện với người phía dưới, hy vọng là giúp đỡ cho bạn. Boom. Okay, so you think the same way I did. Và anh cũng nghĩ giống như tôi đúng không anh Tuấn? But let me tell you what I learned. Tôi sẽ chia sẻ với anh những điều tôi đã học được. First thing is, if you ask good questions, you'll get good answers. Và cái điều đầu tiên là nếu như mình hỏi những câu hỏi tốt thì mình sẽ có những câu trả lời tốt. My mom is really skeptical, so she doesn't believe anything. She's like, yeah. Mẹ của tôi thì rất là hoài nghi, cô ấy hỏi nhiều nhưng mà không có tin cái gì hết. And I got some of that. Và tôi cũng có một vài cái như vậy. My dad's like, I'm in, let's do it. Bố của tôi thì ok, bố làm thôi. And I got some of that too. Và tôi cũng có một vài phần But I như have a vậy. balance. Nó có sự cân bằng. The first question I asked is, well, if they're already $1 billion nearly, Và câu hỏi đầu tiên của tôi là bây giờ đã 1 tỷ đô rồi. do they have growth opportunities somewhere else? Không biết là họ có cái sự phát triển, cơ hội phát triển ở đâu đó nữa hay So I không? started doing research. Và tôi bắt đầu nghiên cứu. And guess how many countries we were in 2003? Và mọi người có biết năm 2003 thì công ty Nuskin có mặt ở bao nhiêu nước không? Only 34. Chỉ có 34 nước mà thôi. The first thing I noticed is that we could go to new markets. That could be a cool thing. Và cái điều đầu tiên tôi biết là chúng ta có thể mở những cái thị trường mới, đó là điều rất là thú vị. In our industry, do you know how many countries there are in the world? Mọi người, anh có biết là trên thế giới thì có bao nhiêu đất nước không? Nearly 300 from the expert here in the Và từ các picture. chuyên gia kia thì trả lời là gần So 300 nice đất to nước. meet you. How do you know that? Tại sao anh biết cái điều này? I'm collecting stamps to continue. That's why I know. Anh sưu tầm tem cho nên anh biết là This có bao is nhiêu nước trên thế incredible. giới. Rất là tuyệt vời đúng So không? he's collecting stamps all over the world. There's nearly 300 countries. Và vì là anh sưu tầm tem No, cho nên anh biết là there are gần many 300 countries, nước but I trên toàn only thế giới. collect a small portion of that.
I collected stamps when I was younger. I have a really cool stamp Hồi xưa collection. thì hồi nhỏ tôi cũng thích làm tem nữa. Seriously, my grandfather gave me his. Bố của ông nội của tôi thì cũng cho tôi cái bộ sưu tầm tem của ông tôi nữa. You didn't inherit anything. That's the only thing I ever inherited. Đó là những thứ duy nhất mà tôi được thừa But I kế love lại. those. Okay, so nearly 300 countries. We're only in 53. Và có gần 300 nước nhưng mà chúng ta chỉ có thị So trường think ở about 34 this. nước He's mà already thôi. on his phone. Think Và about this. hãy nghĩ xem, We only entered this country 3 years ago. chúng ta mới gia nhập công ty này 3 năm trước đây mà thôi. There's 94 million people here. 94 triệu người dân ở đây. And we've only talked to about 1,000 of them. Và chúng ta chỉ nói chuyện với khoảng 1.000 người Maybe thôi. 100,000. Phải là You 100.000. know how long it would take for us to talk to everyone here? Mọi người nghĩ xem là chúng ta sẽ mất bao nhiêu thời gian để nói chuyện với tất cả mọi người ở đây. A long time. Khoảng thời gian rất là dài. You look like a sharp guy. We're opening up Brazil, Và nhìn anh có vẻ rất là, Chile, chúng ta chuẩn bị mở cửa India, Brazil, and Chile, I'd love to Ấn do Độ. business with you there. Và tôi rất là muốn cùng làm việc với anh ở seriously. những cái đất nước đó. So the key is you guys have to have the vision to be able to see, just like I saw, that the company had huge potential in the future. Và cái điều tuyệt vời đó là mọi người cần phải có cái tầm nhìn giống như tôi đã nhìn thấy hồi xưa. Đó là công ty chúng ta sẽ có cái tiềm năng phát triển rất là nhiều trong tương lai. And we stated that we will be doing $10 billion, Và chúng ta đã nói là chúng ta sẽ đạt được 10 tỷ đô la, 3.25% greater, 3.25 times greater than we are now. So we're going to triple this company in the next 5 years. và trong vòng 5 năm nữa thì chúng ta sẽ gấp 3,25 lần so với cái thu nhập bây giờ, doanh thu bây giờ. Please don't leave here thinking that this opportunity is over, Và đừng có rời khỏi khán phòng này và nghĩ là cơ hội này đã qua rồi. because it only just begun. Và bởi vì cái cơ hội này chỉ mới bắt đầu mà thôi. Okay, next slide. Và tiếp theo. Okay, so I talked about our mission to be a force for good in the world. Và tôi có nói về sứ mệnh của chúng ta là trở thành đội ngũ làm những điều tốt đẹp. We have a goal in Southeast Asia region to save 4 children's lives every single day. Và chúng ta có một cái mục tiêu ở Đông Nam Á này, đó là cứu sống 4 sinh mạng của một em bé mỗi ngày Through the Heart Fund, the từ cái quỹ Southeast mộ Asia tiêu của Heart chúng Fund. ta. But around the world, we're feeding children all over Africa, China, Southeast Asia, Latin America. Và trên toàn thế giới thì chúng ta có những cái quỹ để cung cấp đồ ăn cho những em bé ở châu Phi, ở Trung Quốc. We're protecting reef and rainforests and important landscapes. Và chúng ta cũng bảo vệ những cái rừng mưa nhiệt đới, những cái khu vực cảnh quan. I always wanted to make the world better, Và tôi luôn luôn muốn biến thế giới này trở thành một nơi tốt đẹp but hơn. it seemed too big for me. Nhưng tôi cảm thấy thế giới này quá lớn cho một mình tôi. But with this incredible company and the group of people in this room, we can do incredible things. Và với một cái nhóm tuyệt vời như thế này và những cái đội nhóm tuyệt vời khác trên toàn thế giới, chúng ta có thể làm những điều vĩ đại hơn. I wish I could talk only about this all night. Và tôi hy vọng là tôi có thể nói chỉ về cái điều đó cả But đêm. you cannot help the poor by becoming one of them. Nhưng mình không thể giúp người nghèo bằng cách là trở thành một người nghèo được. The best way to help people is to become wealthy and then give back. Cái điều tốt nhất có thể giúp đỡ những người đó là trở thành người giàu có hơn và sau đó cống hiến lại. And that doesn't just mean money. Và cái điều đó không có nghĩa chỉ là tiền. It means intellect. Thứ nhất là về tri thức. I didn't know how many countries there were, Tôi không biết là trên thế giới này có bao nhiêu đất nước, but you did. nhưng mà anh biết. I learned something new today. Hôm nay tôi học được một vài điều We mới. can become wealthy in our minds and we can share that knowledge with people. Và chúng ta có thể trở thành giàu có trong tư duy của mình và có thể chia sẻ cho người khác. This is a $1 trillion industry, and if you know anybody that has skin, Và đây là một cái ngành 1.000 tỷ đô la, và nếu như bạn biết ai đó có da, they have a body, có cơ thể, they want more energy, có muốn thêm nhiều năng lượng, or they want better health. hay là có sức khỏe tốt hơn. Our business affects all of those things. Và công việc của chúng ta tạo nên tầm ảnh hưởng cho tất cả những cái điều Next này. slide, thank you. And our company has created a culture of innovation. Và công ty của chúng ta có một văn hóa luôn luôn cải tiến. This is what guarantees future growth. Và cái điều này đảm bảo cho sự phát triển trong tương lai. I'm so proud of you for being skeptical.
Và rất là tự hào vì anh, bởi vì anh rất là hoài nghi. I know it's hard to believe, but this is a very small group of people. Và tôi biết rất là khó tin, nhưng mà đây chỉ là một nhóm nhỏ mà thôi. Some places I go, there are 5,000 people in the room. Và có những nơi tôi đi thì có 5.000 người trong khán phòng, 10,000 or more. 10.000 người còn hơn nữa. And we still haven't done anything. Và chúng ta vẫn chưa So hoàn this thành culture of innovation is very important. Next slide. Và cái văn hóa của việc luôn luôn cải tiến là điều rất là quan trọng. How do we innovate? Làm thế nào để chúng ta có thể cải tiến được? This company, unlike any other in our industry, works with 150 universities and research bodies all over the world. Và cái công ty của chúng ta khác biệt với những cái công ty khác, đó là chúng ta làm việc với 150 viện nghiên cứu và các trường đại học trên toàn thế giới. Some of the scientists in this picture alone are the most brilliant men and women in their field in the world. Và một vài nhà khoa học chỉ đứng riêng họ thôi, họ là một trong những người khoa học gia hàng đầu trong cái lĩnh vực của họ. Like the father of the antioxidant theory. Và ví dụ như là người cha của việc công nghệ chống lão hóa. Or the father of the modern day birth control pill. Hay là người cha của cái việc là kiểm soát về sinh sản. And many, many others. These are brilliant minds that have associated themselves with Nu Skin Enterprises. Và đây là những cái người có tư duy rất là tuyệt vời và họ đã kết hợp cùng với Nu Skin của chúng ta. My dad taught me that you only get one name. Và bố của tôi nói là chúng ta chỉ có một cái tên mà thôi. I've heard this before. People said, well, you can buy scientists. Và có nhiều người nói là ôi anh có thể mua khoa học gia được. You can buy scientists. Có thể mua được những người khoa học gia này. Some of these scientists have gray hair. Và mấy người này họ có cái tóc rất là đẹp đúng không? They've lived their whole lives. Và họ đã sống cuộc sống của họ. The only thing they have left is their legacy. Và cái điều duy nhất họ có thể có được là gia sản của họ. They don't care about money. Họ không quan tâm đến tiền. Let me ask you, would you sell your legacy and your good name for any price? Và ví dụ như là tôi hỏi bạn coi bạn có bán cái di sản của mình bằng bất cứ giá nào hay không? Because if you would, Bởi vì nếu như bạn làm cái điều này, this probably isn't the room for you. có thể đây không phải là phòng dành cho bạn. These men and women wouldn't do that. Những cái người đàn ông này là phụ nữ này họ sẽ không làm cái điều này. You only get one name. Be very careful what you do with it. Bạn chỉ có một cái tên thôi, hãy cẩn trọng với cái tên của mình. We also have 75 full-time in-house scientists that work on product development 24 hours a day in multiple countries around the world. Và chúng ta có 70 nhà khoa học trên toàn thế giới, họ làm việc ngày và đêm trên rất là nhiều quốc gia, làm việc toàn thời gian để phát triển những sản phẩm mới cho chúng ta. And when I say 24 hours a day, it's because you can work 8 hours in the US, and then when the sun goes down, they're working in China or in Southeast Asia or Korea or Japan or Latin America, and the thing just spins around like this. Và khi mà tôi nói họ làm 24 giờ, có nghĩa là có người làm ở Mỹ, có người làm ở Trung Quốc, làm ở Đông Nam Á, và như vậy nó cứ xoay quanh trên toàn thế giới. And this is so that we can have the latest and greatest scientific assets. Next slide, please. Và đó là lý do tại sao chúng ta luôn luôn có những cái tài sản mới nhất, phát triển nhất. These scientific assets Những cái tài sản khoa học này are so important for our business model. với cái hình thức kinh doanh của chúng ta là điều rất là quan trọng. Why? Tại sao là như vậy? Because if you're the only one Bởi vì nếu như bạn là người duy nhất that can do something, có thể làm bất cứ một điều gì, like if you're the only bottle of water in the desert, và ví dụ như bạn là người có một chai nước duy nhất trên sa mạc, and people are thirsty, và mọi người đều khác, do you think they're going to ask about price and service? lúc đó bạn có nghĩ là họ có hỏi về giá và cách phục vụ hay không? When you're the only one in the marketplace, you don't compete on price or service. Và nếu như bạn chỉ là một người duy nhất trong cái lĩnh vực đó thì bạn sẽ không cần phải so sánh, cạnh tranh về giá cũng như là về phục vụ. If you want these products, you can only get them from us. Và nếu như bạn muốn cái sản phẩm này, bạn chỉ có thể có được từ công ty của chúng ta. If you want access to technology that will make your quality of life better, you can only find it here. Và nếu như bạn muốn tiếp cận những cái công nghệ khoa học mà có thể biến cuộc sống của bạn trở nên tốt đẹp hơn, chỉ có thể có ở đây mà thôi. After this meeting, it would be worthwhile for you to ask the person that invited you more about those scientific assets. Và sau cái buổi này thì bạn cần phải hỏi với người đã mời bạn đến nhiều hơn về những cái tài sản khoa học này. We're excited because the
more questions you ask, the more excited you'll be. Và chúng tôi rất là hứng thú bởi vì bạn càng hỏi nhiều thì bạn sẽ càng thấy hưng phấn hơn. Next slide. This slide's one of my favorites as well. Và đây là một trong những cái slide mà tôi rất là thích. Because in 2003, this is what our company innovated and launched. Và bởi vì năm 2003 đây là cái sản phẩm mà công ty của chúng ta đưa ra. It's called the Biophotonic Scanner. Và cái này gọi là máy Biophotonic Scanner. And I know that it sounded back then in 2003 like a Star Trek movie. Và hồi xưa giống như là cái sản phẩm mà trong cái phim Star Trek thôi. Sounded like a science fiction story. Giống như là trong khoa học viễn tưởng vậy. They said, hey, we can send a light into your skin and tell you how many antioxidants you have. Và giống như họ nói là trời ơi, chỉ có một cái ánh sáng, một cái tia sáng thôi và có thể đo được cái hàm độ, mật độ chất chống oxy hóa trong cơ thể của bạn. That sounds pretty crazy, doesn't it? Nghe nó có vẻ hơi điên cuồng đúng không? Điên rồ đúng không? I mean, I had no idea you could do that. Tôi không biết là bạn có thể làm được cái điều này. We're the only people in the world, the only company in the world that can do it. Chúng ta là công ty duy nhất trên toàn thế giới có thể làm được điều này. So I had to come back here to the people in the back that are having a nap. Và tôi phải đi ra đằng sau bởi vì đằng sau có mấy người hình như ngủ gật. For those of you that are writing things down, Với anh chị đang viết xuống, think about this idea. hãy nghĩ về cái ý tưởng này. Right? Anh bạn của tôi 68 billion. So that's 68,000,000,000,000, right? 9 zeros. 6 con số 0, 9 con số 0. 68 billion US dollars 68 tỷ đô la on pills and tablets we call supplements. và những cái thuốc mà chúng ta gọi là những cái thực phẩm chức năng. And no one knows if they work or not. Và không ai biết được là liệu nó có hiệu quả hay không. But our company can measure and prove that they do. Nhưng mà công ty của chúng ta có thể đo lường được và minh chứng được rằng là nó có hiệu quả. I heard that. Tôi nghe cái điều này. I thought people spend 68 billion on faith. Và tôi nói là có người bỏ ra 68 tỷ và niềm tin. I can bring real science. Tôi có thể mang khoa học thật sự. I put it in front of you, you get measured, and if it doesn't work for you, we give you all your money back. Và tôi đặt cái máy đó trước bạn và nếu như sản phẩm này không có hiệu quả thì tôi sẽ trả tiền lại cho bạn. I thought that would change the world. Tôi nói, điều này có thể thay đổi cả thế giới. That one idea made me a multi-millionaire. Và chỉ có một cái ý tưởng đó thôi đã biến tôi thành triệu phú. I just said, are you taking supplements? Anh có đang sử dụng thực phẩm chức năng hay không? Yes. Có đúng You không? know if they work? Anh có biết là nó có hiệu quả hay không? No. Không đúng không? Put your hand here. Đưa tay đây. They're not working. Nó không hiệu quả. Let me help you out. Để tôi sẽ giúp anh. If they don't work, our product doesn't work, we'll give you all your money back. Nếu như sản phẩm của chúng ta không hiệu quả tôi sẽ trả hết tiền để cho bạn. No one in the whole world can do that, only us. Không có công ty nào trên thế giới có thể làm được điều này. Chỉ có công ty của chúng ta thôi. Chúng ta phải về điều này. The next slide. Actually, go back to that slide. Anh quay lại cái slide cũ. Everybody should get measured. Tất cả mọi người đều có thể cần phải đo lường. Whatever you do, go and get measured. Even if you're not interested in anything else, no one else can show you this. Và bạn thấy nếu như bạn không hứng thú với bất cứ cái điều gì khác nhưng mà hãy nhớ cái điều này là không ai có thể cho bạn thấy cái điều này được. There are people standing in line at hospitals in Vietnam. Và ở bệnh viện ở Việt Nam có những người xếp hàng dài. We should have people standing in line at our scanner finding out how to make their quality of life better. Và chúng ta cần phải có hàng dài người xếp hàng để có thể biết làm thế nào để có thể cho cuộc sống của họ trở nên tốt hơn. When I got measured, I was around here, 21,000. Và khi mà tôi được đo thì tôi ở đây 21.000. I have people in my organization that are all over 100,000. Và tôi có những người trong đội nhóm của tôi họ đạt được đây trên 100 điểm. I've measured the skin of an orange and it was 450,000. Và tôi đo cái da của quả cam và nó là 450.000 điểm. We've measured pets. Chứ tôi đo lường đo cho We've cái measured con thú vật nữa. Con nít. Like I get excited about that. Okay, next Tôi slide. nói hồi xưa tôi hứng thú về cái này. You'd get excited too if they paid you that much money, I'll tell you. Tôi nói Okay. thiệt nếu như họ trả cho bạn nhiều tiền như vậy thì bạn cũng hứng thú nữa. It really isn't about the money. Do you know how many lives we've affected? Nhưng mà nó thật sự không tập trung vào tiền đó. Bạn có biết là chúng ta đã thay đổi cuộc sống của bao nhiêu người hay không? That's what matters to me. Cái điều đó đối với tôi là cái điều mà tôi quan trọng nhất. Next slide. So here's some of our science. Really awesome. Let me explain it quickly. Và tôi sẽ giải thích cái khoa học này rất là nhanh thôi. This is a genome map. This is a technology that we own and no one else
owns kind of this kind of Và technology. đây là một trong những công nghệ mà chúng ta sở hữu, chứ những nơi khác họ không sở hữu được cái công nghệ này. So we're taking a heat map of a genes. This is of a young person. Và đây là một cái biểu hiện của một cái người trẻ, có cái gen trẻ. If you're over 40, think about what you used to feel like when you were 20. Và khi mà bạn hơn 40 tuổi rồi, hãy nhớ cái cảm giác khi mà 20 của mình như thế nào. That's what this looks like. Và đây là cái gen của người đó nhìn When như you thế này. get older, Khi mà bạn trở nên già hơn, these green genes start to turn on and these red genes start to turn off. và cái Cool. gen màu xanh thì nó sẽ bật lên và cái màu đỏ sẽ tắt đi. Basically, your body just does a 180 degree flip and you just change. Và có nghĩa là cái cơ thể của bạn nó thay đổi 180 độ và bạn bắt đầu thay đổi. And I'm 40 and I don't feel it. Và tôi 40 tuổi thì tôi không có cảm giác như vậy. With our age lock technology, show me the last. Và với cái công nghệ Age Lock của chúng ta We're able to reset có khả năng thiết lập lại those genes to start mimicking what they did when they were 20 or 30, 40, when they were in your prime. và chúng ta có thể thiết lập lại những cái biểu hiện của cái gen già để cho nó trở nên giống như khi mà bạn còn trẻ. I couldn't survive with my travel schedule without not TR90, with Vitality and R Squared. Tôi không thể nào sống sót nổi với cái lịch du lịch đầy đặn dày đặc của tôi nếu như không có L2. That is an awesome product. You need that product. Tôi cảm thấy đó là một sản phẩm rất là tuyệt vời, bạn cần cái sản phẩm như vậy. Okay, we have products for your, basically all of your outside body, for facial care, hair and personal care, and total body care. Và chúng ta có những cái sản phẩm cho bên ngoài của bạn, cơ thể của mình, chăm sóc tóc, da và vóc dáng của mình. And with our Age Lock brand, we have these. I totally have a brain. With our Age Lock brand, we're attacking the signs of aging on the outside of your body as well as the inside of your body. Và với cái công nghệ Age Lock của chúng ta tập trung vào cái việc là cải thiện cái sức khỏe của bạn bên trong cũng như là bên ngoài. So for those of you that are interested in health and vitality, we also have products for that with our Và nếu như Pharmanex bạn muốn tập business. trung về sức khỏe cũng như là tuổi trẻ của mình, chúng tôi cũng có những cái sản phẩm như vậy. Seriously, I wish I had more time to tell you about all of these incredible products. Tôi hy vọng là tôi có nhiều thời gian hơn để nói về những cái sản phẩm tuyệt vời như vậy. But let's look at some before and after pictures Và of hãy xem people những that cái are hình using trước this. và sau mà mọi người Age đang Lock sử dụng brand. những cái công nghệ Age Lock này. The person that invited you will help you be able to see close up. Và những cái người mời bạn sẽ giúp bạn nhìn thấy cụ thể hơn, gần hơn. But in these front few rows right here, Và những cái hàng ghế đầu tiên ở đây and scattered throughout the room, và trải xuống cái phòng này, there are people that have been with our company for 2 or 3 years. đã có những anh chị đã làm công việc này 2 năm, 3 năm. And all you have to do is ask them to show you a picture 3 years ago and today, and you're done, you're in. Và bạn chỉ cần hỏi họ là cho coi hình 2 năm, 3 năm trước và hình bây giờ, lúc đó là bạn xong rồi, bạn sẽ làm công việc này. I haven't been here for 1 year. Tôi không có quay trở lại đây trong vòng 1 năm And vừa qua. when I showed up 3 days ago, I was looking at these beautiful people going, what the heck happened? Và 3 ngày trước khi tôi trở về, tôi nhìn thấy những cái khuôn mặt ở đây và tôi nói trời, chuyện gì xảy ra vậy? One of them in particular looks like she's 20 years younger. Và có một người phụ nữ ở đây giống như là trẻ hơn 20 tuổi vậy. So come find her afterwards. Và Look hãy at gặp this chị ấy beautiful và hãy xem lady. cái người phụ nữ đẹp này. Come find her. Hãy gặp chị ấy. Ask her to show you a picture from 3 years ago. Hỏi chị ấy là cái hình 3 năm trước nhìn như thế nào. You can't fake this. Cái này thì không thể giả tạo được. She is Chị amazing. ấy rất là tuyệt vời. Now let's look at our weight loss and body shaping program. It's not really weight loss, it's a body shaping program. Sẽ xem cái chương trình là thay đổi về cái cơ thể bên ngoài. Next slide, please. So, that's interesting. You guys didn't know that this was one of those kind of programs, huh? Okay, so we have some testimonials. I'd like to bring, because you guys have been listening to me, I'd like to bring up a few locals that we've asked to talk about their stories really Và tôi quickly. muốn mời một vài các anh chị địa phương ở đây muốn chia sẻ về cái câu chuyện của họ được không? Bởi vì mọi người đã lắng nghe tôi nói quá nhiều rồi. Yeah, TR90, Age Lock, whatever, somebody organize Đầu it, tiên please tôi come mời mọi up. người đứng lên sân khấu được không? Hãy lên sân khấu đi. Yeah, please come up quickly. You are wonderful. Các Give anh chị them a rất là huge tuyệt vời. hand. Hãy cho họ một tràng pháo tay nào.
Can you help them hold the mic? Xin chào tất cả các anh chị, em tên là Vũ Thị Bích Trâm. Cách đây hơn 2 năm rưỡi thì trong khoảng thời gian đó em tăng được 18 kg. Loay hoay với tất cả những sản phẩm trên thị trường, thậm chí là đi tập thể dục một ngày 3 tiếng buổi sáng, 3 tiếng buổi chiều vẫn không khắc phục được. Thì thông qua một người bạn mình biết được chương trình TR90 và sau khi trải nghiệm 3 tháng thì mình xuống được 8 kg và đến nay là tháng thứ 7 mình vẫn tiếp tục xuống và bây giờ mình đã xuống được 12 kg. Xin chào tất cả các bạn, mình là tên Mỹ Hạnh, mình đã dùng TR90 một cách rất là tình cờ khi một người bạn trong nhóm VNI chia sẻ với mình về như thế nào về sức khỏe tốt hơn và trẻ hơn, thì bạn ấy đã chia sẻ mình dùng TR90. Sau khi mình dùng TR90 á, thì cái tuổi sinh học của mình á, 37 tuổi còn là 29 tuổi. Về cái mỡ nội tạng của mình từ 4 xuống 2 và cơ của mình lên từ 24 lên 29.4. Đó là một sức khỏe cực kỳ. Chị và các bạn, tôi đây là Nguyễn Kim Phương và trước khi đến với Nuskin thì tôi làm bên bất động sản vì cái lý do mà sức khỏe tôi không còn nữa và tôi đã được biết tới cái sản phẩm Nuskin thì tôi yêu tất cả các sản phẩm của Nuskin và tôi yêu nhất là cái máy Galvanic Spa. Cái máy Galvanic Spa này nó ủi hết tất cả các nếp nhăn và ủi một cái bà già 63 thành cô gái 36 tuổi đấy. Mình tên là Thủy, làm về trang trí nội thất. Thì cách đây khoảng mấy tháng thì có một người bạn của Thủy cũng ở trong BNI giới thiệu cho Thủy về cái TR90. Thì sau 3 tháng thì trải nghiệm với nó thì giảm xuống được 7 kg và cái tuổi sinh học của Thủy từ 36 tuổi cũng giảm xuống 28 tuổi. Xin chào các anh chị, mình tên là Linh, kỹ sư điện tử viễn thông. Mình được trải nghiệm cái sản phẩm TR90 rất tuyệt vời là trước đây là mình có cái vòng bụng là 91,5 cm. Sau khi mình sử dụng 3 tháng mình giảm được 14 cm và hiện nay là mình còn 63 kg và cái mỡ nội tạng của mình từ 10.5 còn xuống 7. Mình thấy sức khỏe rất là tốt. Xin chào các anh chị, mình tên là Kim Anh, mình 45 tuổi. Trước đây khi mà sinh em bé sau hơn 1 năm thì mình 70 cân và lúc đó thì cái tay của mình to bằng đùi mình bây giờ. Và qua tất cả các quá trình tập luyện thì huấn luyện viên mình bó tay rồi thì chỉ xuống được đến 57 cân là tất cả đã rất là vinh danh rồi. Và sau khi mà sử dụng sản phẩm TR90 thì mình xuống được thêm 7 cân mỡ nữa. Cái quan trọng là 7 cân mỡ nữa và tăng cơ bắp. Và cái quan trọng nữa là tuổi sinh học của mình đang từ 46 tuổi xuống còn có 38 tuổi. Chào các anh chị, mình tên là Đỗ Minh Trung. Mình đang cách đây chừng 6 tháng thì mình tìm kiếm một cái cơ hội để cho mình có thể điều chỉnh điều tiết cơ thể mình tốt hơn. Thì mình có cơ hội xài TR90. Thì sau khi xài được 3 tháng thì tổng cơ thể mình giảm đi 5,2 kg, mỡ giảm đi 4 kg. Và đặc biệt bây giờ chỉ có một bộ vest duy nhất mình có thể mặc được, đó là bộ vest mà mình làm chú rể cách đây 8 năm các chị. Xin chào các anh chị, mình tên Hồng, năm nay 49 tuổi. Thì trước đây 1 năm chắc là mình cũng là cái người không bao giờ tin vào cái Nuskin này. Như sau đó thì mình bị tai biến và mình bị liệt nửa người. Thì mình đi không được. Thì chính vì lúc đó thì mình cứ tin đại đi thì mình dùng cái sản phẩm của Nuskin. Và sau đó thì mình dùng được 1 tháng thì cái chân mình đi đứng hầu như là cải thiện. Và sau 3 tháng thì mình có thể đi dài được 1 tấc. Và hiện nay mình đứng đây với một cái người giống như hoàn toàn là bình thường, không ai biết mình trước đây là mình 1 năm mình đã bị tai biến. Wow, those are incredible stories, aren't they? I mean, not stories, those are incredible experiences. Và những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời đúng không mọi người? This is the other thing I love. Và đó là cái phần khác mà tôi yêu mến. I get to hear experiences like that all over the world. Và tôi được nghe những cái trải nghiệm như vậy trên toàn thế giới. So what's next? Và cái điều tiếp theo là gì? I'm getting close to finishing. Tôi cũng đã gần xong rồi. But this is how the company
builds our opportunity. Và đây chính là cách mà công ty xây dựng cái cơ hội của chúng They're ta. always looking many years into the future, Họ luôn luôn nhìn rất là nhiều về tương lai. developing what we call a significant product pipeline. Giống như là chúng ta đã có những cái chu trình phát triển cho các sản phẩm của chúng ta. They're looking at the trends and the science to provide and produce the very best products in the world. Những cái xu hướng, những cái khoa học để có thể mang ra những cái sản phẩm tuyệt vời trên toàn thế giới. So over the last number of years, we've seen a launch of the Galvanic Spa, Và những cái năm vừa qua chúng ta đã thấy ra mắt cái Galvanic Spa the beginning of the ageLOC facial care brand, và cái sản phẩm, những cái thương hiệu là chăm sóc sức khỏe dựa trên công nghệ ageLOC. a incredibly successful body launch, and one of my favorite products, our energy and vitality product in R Squared. Và cái sản phẩm mà tôi rất là thích cung cấp đến cái năng lượng của chúng ta đó là Vitality R Square. We launched the TR90 and you heard many testimonials about that, how that changed people's lives. Chúng ta ra mắt cái sản phẩm TR90, bạn có thể nghe những cái câu chuyện là điều đó đã thay đổi cuộc sống của họ như thế nào. And later this year they're going to be launching a brand new line of ageLOC products Và cuối năm nay thì sẽ có một cái thương hiệu mới của ageLOC, which will revolutionize the way people use skincare. và nó sẽ gần như là cải thiện cái cách mà người ta sử dụng sản phẩm chăm sóc da như thế nào. No one else in the world does what we do. Không ai trên thế giới làm cái điều mà chúng ta đang làm. We have a product pipeline all the way through and past 2020. Và chúng ta đã có cái chu trình phát triển sản phẩm độc đáo từ bây giờ đến năm 2020. And that spells opportunity for you. Và điều đó mang lại những cái cơ hội cho bạn. Next slide, please. So, I told you at the beginning that the thing that caught my interest was the money. Và tôi chia sẻ với mọi người ngay từ những phút đầu tiên, cái điều mà tôi hứng thú đó chính là tiền. And I want you to know that the products and the lifestyle changes and our mission to be a force for good in the world. Và tôi nói là sản phẩm thay đổi, mục tiêu của chúng ta là trở thành đội ngũ làm việc những cái điều tốt đẹp trên toàn thế giới. Those are the things that I would always rather talk about. Và đó là những cái điều mà tôi thích nói về. I remember my younger brother said, Kenton, sometimes you talk too much about making the world a better place. Và em trai của tôi nói là anh Kenton, anh nói nhiều quá về việc là biến thế giới trở thành một nơi tốt đẹp hơn. He said, brother, don't forget that we were always worried how we were going to pay our bills. We didn't care about saving the world. Và anh hãy nhớ là hồi xưa ngày nào cũng lo về cái việc trả tiền hết á, và chúng ta không lo gì về cái việc là cứu thế giới hết. He said most of the people that come to our meetings, they're struggling to pay their home rent or their mortgage or keep their car or keep their job or pay their telephone bill. Và em của tôi nói là rất là nhiều người họ đến những cái buổi của chúng ta, họ lo lắng là không biết trả tiền nhà như thế nào, trả tiền xe như thế nào, trả những cái hóa đơn ở nhà như thế nào. They want to send their children to better schools. Họ muốn gửi con đến học những cái trường tốt hơn, They want to travel. đi du lịch, They want to spend time together. dành thời gian cùng với nhau. And all of those things can be achieved with this tool Và tất cả những cái điều này có thể đạt được bằng cái công cụ này called money. gọi là tiền. And money really is a tool. Và tiền thực sự là một công cụ. And it's just like any other tool. In the right hands, it can do a great amount of good. In the wrong hands, we already know what can happen. Và cũng giống như công cụ, cũng là tiền là một cái công cụ thôi. Ở trong tay người tốt thì có thể làm được những điều rất là tốt đẹp, và trong tay người không tốt thì mình cũng sẽ biết được cái hậu quả của nó là gì. This slide basically demonstrates that in the short period of time that we've been here in this country, Và cái slide này có thể minh chứng được rằng trong một khoảng thời gian rất là ngắn, công ty chúng ta ở đây, ở thị trường này, the average income of people at certain leadership levels và cái thu nhập trung bình ở những cái tầng lãnh đạo, từng tầng lãnh đạo khác nhau. And I want you to think about something. Và tôi muốn mọi người nghĩ về điều này. The amazing thing is that the income increases directly in proportion to the amount of people that these leaders help. Và cái điều tuyệt vời đó là cái thu nhập của chúng ta sẽ phát triển đặc biệt dựa trên là cái số lượng người mà họ đã giúp đỡ khi mà họ trở thành những người lãnh đạo. Do you have friends that would like to lose weight? Bạn có người bạn nào họ muốn giảm ký hay không? Would like to lower their physical age? That's awesome. Hay là muốn giảm cái tuổi sinh học của mình không? Tôi thấy điều đó rất là tuyệt By vời. 8 years or more? Và giảm 8 tuổi chẳng hạn. The more people you help, the more opportunity there will be for you to earn a significant income. Và bạn càng giúp nhiều người hơn thì bạn sẽ có càng nhiều cơ hội hơn
để có được một cái thu nhập đáng ấn tượng. These are the average numbers. Và đây chỉ là những con số trung bình mà thôi. Every year they'll continue to increase. Và mỗi năm nó sẽ tiếp tục phát triển nhiều hơn nữa. Next slide. Globally, we create millionaires. Và trên toàn thế giới chúng ta đã tạo ra rất là nhiều triệu phú đô la. Dollar millionaires. Những triệu phú mà đô la. A lot of billionaires here, I think. Is that what we're recognizing, billion dome? Ở đây, ở Việt Nam thì có rất là nhiều tỷ đồng đúng không? Bởi vì chúng ta vinh danh rất là nhiều tỷ đồng ở đây. Every time I come to Vietnam, I go and check my bank balance. Và rất là nhiều khi mà tôi đến Việt Nam, tôi bắt đầu coi cái tiền của tôi. Because in the United States, I'm a millionaire, and in a few countries around the world, I'm a multi-billionaire. It feels pretty good. Và ví dụ ở Mỹ thì tôi là triệu phú, nhưng mà ở những cái nước khác thì tôi là triệu phú. Okay, the reason I'm telling you that was kind of a joke, but not really. Tôi chỉ đùa thôi nhưng mà không phải là đùa. Do you know why I do it? Mọi người có biết tại sao tôi làm cái điều này không? Not for my ego. Không phải là bởi vì cái sự tự tôn của tôi. I do it to stretch my mind. Bởi vì tôi làm cái điều này giống như là để mở rộng cái tầm nhìn của tôi. To see a picture of me in a different way. Để nhìn cái bản thân của tôi ở một cái hình thức khác. In 2010, we created a new millionaire every 6 days. Và năm 2010 thì cứ mỗi 6 ngày thì chúng ta có 1 triệu phú đô la mới. Somewhere in the world. Ở một nơi nào đó trên thế giới. And we were not doing business in Vietnam. Và lúc đó thì chúng ta chưa có thị trường Việt Nam. In 2011, it decreased to 5 days. Và năm 2011 thì giảm xuống là cứ mỗi 5 ngày là có một người mới. And then in 2012, when we opened up Vietnam, right? Và năm 2012 khi chúng ta mở cửa thị trường đúng không? We were creating a new millionaire every 4 days. Chúng ta tạo được một thành viên triệu phú đô la mới mỗi 4 ngày. And now, và bây last giờ, year, 2013, we were doing it every 3 days. Năm 2013 thì cứ mỗi 3 ngày thì chúng ta có thêm 1 triệu phú đô la mới. We'll be creating someday in the future, perhaps a millionaire every day. Và có thể một ngày nào đó trong tương lai thì chúng ta sẽ có mỗi ngày 1 triệu phú đô la mới. Over 1,000 millionaires and counting. Và chúng ta đã có hơn hàng ngàn triệu phú đô la rồi. Now, no one called me when they started Apple. Và khi mà họ bắt đầu Apple thì không ai gọi cho tôi hết. Or Microsoft. Hay là Microsoft. Or Samsung. Hay là Samsung. Or other great companies. Hay là những cái công ty tuyệt vời khác. But someone called me about Nu Skin. Nhưng mà một ai đó đã gọi cho tôi về Nu Skin. And I was mean to them. Và tôi rất là khó chịu với họ. I said no. Tôi nói không. I'd hang up the phone. Tôi cúp điện thoại. Leave me alone. Để tôi một mình đi. And then they kept calling. Họ tiếp tục gọi điện cho tôi. Okay, I'll come to the meeting, and then I didn't go. Và tôi nói, ôi, rồi tôi sẽ đi. Sau đó tôi không đi. Does this sound like anybody you know? Có nghe quen không? Bạn có biết ai giống như vậy hay không? Does it sound like you, maybe? Có thể giống như bạn đúng không? Well, luckily that person didn't give up on me. May mắn rằng là cái người đó đã không từ bỏ với tôi. He didn't need me. Anh ấy không cần tôi. I thought he needed me. Hồi xưa thì tôi nghĩ là anh ấy cần tôi. The truth is, I needed him. Nhưng mà sự thật là tôi cần anh ấy. And I'm grateful I finally listened. Và tôi rất là trân trọng và rất là hạnh phúc bởi vì tôi cuối cùng đã lắng nghe. Because when I first listened, I was not a millionaire, and now bởi vì cái ngày đầu tiên tôi lắng nghe thì tôi không phải là triệu phú. I'm a billionaire in Vietnamese Và ở Việt Nam thì tôi là tỷ phú tiền đồng rồi. Okay, next slide quickly. So the company not only pays you in cash, they also give you incredible recognition and trips. Và công ty không những trả bằng tiền mà họ còn cho bạn những cái chuyến đi và những cái thưởng hưởng nữa. For just a little bit of consistent, effective effort. Và chỉ cần bạn cố gắng, nỗ lực đều đặn và hiệu quả. And because I want you guys to know it's not only me that's making money, it's people in this audience that have qualified to go on trips like this. Và bởi vì tôi muốn chia sẻ rằng không phải là chỉ có một mình tôi mà có rất là nhiều người ở đây họ đã được I'd like a few people to come up and explain to us tôi about muốn this. là một vài anh chị lên đây để có This thể giải thích incredible những trip. cái chuyến đi tuyệt vời Okay, so này. please quickly come Và up mời here. các anh chị Give them đứng a lên. hand. Và họ mình cùng bắt tay nè. Xin kính chào tất cả các anh chị có mặt trong khán phòng ngày hôm nay ạ. Trang xin được giới thiệu, họ tên đầy đủ của Trang là Nguyễn Thị Đoan Trang và năm nay 45 tuổi.
đã có 18 năm làm tại các tổ chức nhà nước, và trong đó thì có 13 năm sau cùng thì Trang công tác tại Vigracera và giữ vị trí trưởng phòng kế hoạch đầu tư tại Vigracera Hà Nội gần 7 năm. Và Trang đã quyết định dành toàn thời gian để làm Nuskin từ tháng 10, cuối tháng 10 năm 2013. Và suốt hành trình 1 năm rưỡi qua thì Trang đã nhận được những cái giá trị vô cùng lớn từ Nuskin. Nhưng đặc biệt là tháng 3 vừa rồi, từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 thì Trang đã nhận được một cái chuyến tưởng thưởng của công ty dành cho mình. Ở đây thì không phải là một cái chuyến đi mà mang cái giá trị bằng tiền, mà cái giá trị nhận được của Trang là vô cùng lớn khi mà Trang được mang cái người cha mình 83 tuổi. Nhờ cái cơ hội Nuskin này thì bố mình đã bị 2 cái căn bệnh ung thư, và với một cái chương trình kiểm soát cân nặng cơ thể là gói TR90 mà các anh chị đã được nghe lúc trước đó, thì bố mình đã có thể đi lại được và cũng tham gia cùng cái chuyến đi đó. Và với cái giá trị đó thì mình nghĩ là có thể các anh chị ở đây nghĩ là đơn giản chỉ là một cái chuyến đi, một cái chuyến tưởng thưởng của công ty, nhưng mà với mình thì nó là một cái giá trị vô cùng tuyệt vời. Xin chào các anh chị, mình tên là Nguyễn Bích Hợp. Trước khi đến với công việc Nuskin thì mình có 13 năm công tác trong lĩnh vực tài chính ngân hàng. Ở đây cũng có những bạn đồng nghiệp của mình hôm nay ngồi đây. Thì trước đây làm ở trong tài chính ngân hàng thì mình cũng có đi tưởng thưởng với công ty, đi du lịch với công ty. Nhưng khi mình làm với Nuskin thì những chuyến tưởng thưởng nó hoàn toàn khác biệt. Như chị Trang nói, đó không phải là vấn đề về đẳng cấp, vì công ty thật sự dành cho mình những chuyến đi mà không có công ty nào có thể có được. Nhưng ở đây mình nói về vấn đề là con người, và vấn đề mình được học hỏi gì từ những chuyến đi và thay đổi hoàn toàn cái thái độ và cái cách sống của mình từ những chuyến đi này với những con người thật là tuyệt vời khi mà cùng làm chung. Cảm ơn. Xin chào tất cả mọi người, mình tên đầy đủ là Trần Tuấn Nam, năm nay 26 tuổi, mình đã từng sinh sống và học tập ở nước ngoài 10 năm tại Anh và Úc, và hiện tại mình đang quản lý công việc kinh doanh cao cấp căn hộ cho thuê của gia đình mình. Đối với Nam, tất cả những chiếc tưởng thưởng này đều rất quan trọng, bởi vì Nam đã từ chối cơ hội Nuskin này khoảng 1 năm trời. Vậy mà chỉ cần 20 phút chia sẻ của một bạn trẻ đứng trên sân khấu, chạc tuổi Nam, trình độ học vấn chỉ đến cấp 2 mà bạn ấy được vinh danh là triệu phú trên sân khấu, và ngoài ra bạn ấy đã đạt được tất cả những giấc mơ của bản thân và cả của gia đình, thì lúc đó Nam Nghiền hiểu ra rằng giới hạn duy nhất của bản thân mình chính là từ Nam, và từ đó nó nói là không có lý do gì mình không thể thành công được trong công việc này cả. Xin gặp tất cả mọi người ở châu Âu ạ. Xin cảm ơn. Xin chào tất cả các anh chị, mình là Huỳnh Anh Tâm, năm nay Tâm cũng 26 tuổi các anh chị, và Tâm tham gia Nuskin từ những ngày đầu. Và điều tuyệt vời nhất Tâm nhận ở Nuskin đó là những chuyến đi các anh chị, bởi vì trong những chuyến đi đó để một cái cơ hội một người trẻ tuổi như Tâm là một kỹ sư điện có thể đi được những chuyến lịch ở nước ngoài, mà quan trọng hơn đó là Tâm đi được cùng với người cha của mình các anh chị, một cái điều mà trước giờ cả gia đình chưa bao giờ dám nghĩ tới các anh chị, thì điều đó là điều tuyệt vời nhất. Và trong những chuyến đi như vậy thì Tâm được gặp rất nhiều những anh chị lãnh đạo đến từ nhiều nước khác nhau, và họ sẵn sàng chia sẻ cho mình cái kinh nghiệm thành công trong việc Nuskin. Vì đặc biệt hơn đó là Tâm đi cùng không chỉ với gia đình của mình mà gia đình của rất nhiều những anh chị khác cùng đồng hành Nuskin. Và xin hẹn gặp lại các anh chị ở châu Âu vào năm sau ạ. Cảm ơn chị, mình tên là Trân Lê. Vì hai vợ chồng mình cùng là kiến trúc sư, đã kinh doanh trong ngành trang trí nội thất được 14 năm rồi, và mình đã tham gia được 4 chuyến tưởng thưởng và vinh danh của Nuskin. Thì điều mình nhận ra đó là với kinh doanh truyền thống á, mình rất là cực khổ và mình làm, nhưng mình không thể nào nói với khách hàng của mình rằng tao kiếm được tiền triệu đô từ việc tao làm cho mày, đúng không ạ? Mình không thể nào nói với khách hàng như vậy, và mình cũng không thể nào nói với những người đồng nghiệp của mình và khoe với họ là cái thành quả mình làm, cái kinh doanh là như thế nào, bởi vì vô tình mình sẽ tạo ra sự cạnh tranh. Nhưng ở Nuskin tất cả công sức và thành quả của mình được công ty vinh danh, và mình có thể rất là mạnh mẽ nói rằng mình có thu nhập với Nuskin bao nhiêu, và mình tự hào về điều đó. Và kinh doanh truyền thống chúng ta không dám nói điều đó. I forgot my words. I know what it is. Okay. Wasn't that đúng rồi? Cảm ơn rất nhiều. Okay, you got, honestly, if that's all I would have heard tonight, that would have been enough for me. Và đối với tôi thì chỉ có những cái chia sẻ này thôi, tôi đã thấy đủ rồi. Mindset change, thay đổi về tư duy, time with family and loved ones, có thời gian với gia đình và những người mình yêu mến, more health,
có sức khỏe hơn, vitality, có thêm năng lượng, quality time, có nhiều thời gian tuyệt vời, financial success. có sự thành công về tài chính. My dad taught me another thing. He said, Kenton, show me your friends and I'll show you your future. Và bố của tôi cũng nói với tôi một điều, đó là hãy cho tôi biết bạn của con là ai thì bố sẽ cho con biết tương lai của con như thế nào. This is the last slide for me. Và đối với tôi đây là cái slide cuối cùng. And I just want to cover a couple of ideas with you. Và tôi muốn chia sẻ một vài ý tưởng với bạn. This slide talks about becoming. Và cái slide này nói về trở thành. And that's the most important thing first, really, here at the bottom left. Và mọi người có thể thấy không, trở thành, đó là phần quan trọng nhất. I loved your testimonial. It was somebody that I wanted to become like that attracted to me in this business. Và tôi thấy cái điều của anh chia sẻ rất là tuyệt vời, bởi vì là anh ấy muốn trở thành một người nào đó, và đó là lý do anh ấy làm công việc kinh doanh này. If you choose to come on this journey, you're not going to be alone. Và nếu như bạn chọn cái cuộc hành trình này thì bạn sẽ không phải làm cái điều này một mình. When I studied business, I realized that franchise businesses did really well because they had proven brands. Và khi mà tôi nghiên cứu thì tôi thấy là những thương hiệu nhượng quyền thì nó làm rất là tốt, bởi vì nó có cái thương hiệu được minh chứng. They had proven systems that protected the quality of the brand. Và có cái hệ thống để có thể bảo vệ cái chất lượng của cái thương hiệu đó. And they had incredible training programs so that people knew how to implement the systems. Và nó có cái chương trình đào tạo để mọi người có thể biết được cách áp dụng cái hệ thống đó. When I sat in a room like this, I thought, man, I would love to be able to do this. Và khi mà tôi ngồi trong cái phòng này, tôi nghĩ là tôi muốn biết làm thế nào để có thể làm được cái điều này. I saw there was opportunity. Và tôi thấy có cơ hội. But then my fear set in. Và tôi bắt đầu cảm thấy sợ hãi. I thought, can I really do this? Can somebody like me do this? Và tôi bắt đầu suy nghĩ là không biết là một người như tôi thì có thể làm được hay không. And this is why we invited all these incredible people to speak to you. Và đó là lý do tại sao chúng ta mời tất cả những người tuyệt vời này chia sẻ với bạn. And the reason I'm here is to just tell you absolutely yes, you can do this. Và cái lý do tôi có mặt ở đây là tôi có thể nói thẳng với mọi người rằng là bạn có thể làm được cái điều này. And you're part of a global family. Và bạn là một phần của một gia đình trên toàn thế giới. And you're part of a global family that speaks the same language with a system that will help you be successful. Và bạn là một phần của một gia đình cùng nói một thứ tiếng, cùng một cái hệ thống có thể giúp bạn trở thành thành công. We develop ourselves. Chúng ta phát triển bản thân mình. And we have an awesome opportunity in August. Và chúng ta có một cơ hội tuyệt vời vào tháng 8 to participate in a special 3-day event. Để có thể tham gia một cái sự kiện tuyệt vời trong vòng 3 ngày. And I'd like to invite all of you to come. Và tôi muốn mời tất cả mọi người đến đây. There's going to be a very special guest. Sẽ có một khách mời rất là tuyệt vời. Out of the 6 children in my family, only one of them had the courage to do the business with me. Và trong 6 người con trong gia đình thì chỉ có một người có đủ dũng cảm để làm Nuskin với tôi. All of them love and use the product. Và tất cả những người khác rất là yêu mến cái sản phẩm này. But my younger brother, nhưng mà em trai của tôi, who's much better looking than me, đẹp trai hơn tôi nhiều, he's taller than me, cao hơn tôi, he's smarter than me, thông minh hơn tôi, but he doesn't talk a lot. Nhưng mà không có nói nhiều. He's very quiet. Rất là lúc nào cũng yên tĩnh, im lặng. Very reserved. Lúc nào cũng khá là nghiêm túc một chút. My family said, well, Kenton can be successful because he talks to everybody. Và gia đình của tôi nói Kenton có thể thành công bởi vì gặp ai cũng nói hết á. You don't want to end up in an elevator with me. Và mọi người sẽ không muốn đi thang máy với tôi đâu. But Richard, you don't talk to anybody. You're afraid of people. How could you succeed? Và nói Richard, em không bao giờ nói ai hết, gặp người là sợ rồi, làm sao có thể thành công được. My brother has become one of the most successful leaders in the world. Và em của tôi đã trở thành một trong những người lãnh đạo thành công nhất trên toàn thế giới. And so if you are someone who's afraid sometimes to talk to people, và nếu bạn là một người sợ hãi, không dám nói chuyện với ai đó, if you're someone who's the youngest in the family that nobody thought you could succeed, và bạn là một đứa con út trong gia đình, không ai nghĩ bạn có thể thành công được. Everybody always compared you to your bigger brother. Ai cũng so sánh bạn với ông anh của mình. Then you need to come and hear my brother Richard. Bạn cần phải đến và nghe xem là em tôi nói như thế nào.
He's a bigger man than me in almost every single way. He really is. Bất cứ là so sánh như thế nào, tôi cảm thấy em tôi là một người đàn ông lớn hơn tôi rất là nhiều. So whether you're in Nu Skin or not, make sure that you come to our Success Olympics in August. Và dù là bạn có làm Nu Skin hay không, hãy đảm bảo là mình sẽ đến Success Olympics vào tháng 8. Go shake my brother's hand. Đến bắt tay em tôi. He's got a degree in network marketing. Anh ấy có một cái bằng cấp làm network marketing nữa. It's a certificate from the University of Chicago at Illinois. Một cái bằng cấp là có thể học được ở He is a Chicago. brilliant business entrepreneur who was a millionaire at age 17. Và 17 tuổi thôi, em tôi đã trở thành một người có tài sản là cả triệu đô. And he didn't inherit any money from anybody either. Và anh ấy cũng không có thừa hưởng tài sản hay tiền bạc từ bất cứ ai hết. I'm the one that got the stamp collection. He Tôi là didn't get người được anything. thừa kế cái bộ sưu tập tem, còn em của tôi thì không. So please set that on your date, Và hãy ghi cái ngày đó on your lại, calendar, hay forgive lịch của me, mình in August. vào tháng 8. And please, don't let your fear hold you back from making your life better. Và đừng có để nỗi sợ hãi của bạn kiềm chế bạn lại để có một cuộc sống tốt đẹp hơn. You can do this. Bạn có thể làm được cái điều này. You won't be alone. Bạn sẽ không phải một mình. We need your help. Chúng tôi cần sự giúp đỡ của bạn. Look at the person that invited you and say, I want to meet and I want to get started on the product or with the business. Và hãy gặp cái người mà mời bạn đến đây và nói là tôi muốn bắt đầu và sản phẩm cũng như công việc kinh doanh này. And if you're not ready for those decisions, then just say, hey, can I come and hang out with you more? Và nếu như bạn chưa sẵn sàng thì hãy nói là tôi có thể đến và gặp bạn nhiều hơn hay không? Because as Anthony reminded me recently, if you walk into the perfume store, Và một điều mà anh Anthony vừa mới gợi nhớ lại cho tôi, đó là nếu như bạn bước vào một cửa hàng bán nước hoa and you don't buy anything, và bạn không mua chai nước hoa nào hết, you still walk out smelling more beautiful. bạn sẽ đi ra ngoài và ngửi có cái mùi thơm rất là The thơm. scent is still on you. Bởi vì cái mùi thơm của nước hoa vẫn còn đọng trên người bạn. And if you'll come and hang out with these incredible people, you'll walk out better. Và nếu như bạn đến và ở bên xung quanh những người lãnh đạo tuyệt vời này, bạn sẽ đi ra ngoài và trở nên tuyệt vời hơn. And we'll be better because of you. Và cả thế giới này sẽ trở nên tốt đẹp hơn bởi vì bạn. So thank you so much for listening to me. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều bởi vì đã lắng nghe tôi. I'm gonna invite I'm going to invite one last group of people to very quickly share some ideas with you, and then we're going to close for the evening. So Và thank tôi you sẽ very mời much. cái nhóm cuối cùng lên sân khấu chia sẻ một vài ý tưởng với mọi người và chúng ta sẽ kết cái chương trình này. I'd like those leaders to come up quickly. Và Please mời give các them a vị hand. lãnh đạo lên sân khấu được không ạ? Thực ra là mới chúng ta được nghe được cái phần trình bày của các tinh rất là tuyệt vời, và đó là sự minh chứng cho hệ thống tuân thủ hệ thống của anh chị. Anh đã nghỉ hưu 5 năm và thật sự là trên toàn thế giới mà tổ chức anh có thì luôn tăng trưởng hàng năm. Và đối với Thảo thì tất cả những gì có thể nói được ngày hôm nay là cho các anh chị là sau khi ra về hãy cho mình một cái quyết định nhanh nhất và đúng nhất, và hãy làm thế nào hỏi cái người bạn của mình để mà mình có thể cùng nhau có mặt ở chuyến đi châu Âu năm 2016. Xin cảm ơn các anh chị. Thưa vị hỏi thăm trong khán phòng ngày hôm nay, những anh chị nào bắt đầu từ một cái gói loi và anh chị trở nên thay đổi cuộc sống của mình ạ? Một tràng vỗ tay dành cho chúng ta đi ạ. Những anh chị nào bắt đầu cuộc sống thay đổi của mình từ một cái chuyến đi mà Nu Skin dành tặng ạ? Và đó là cái điều mà Thủy muốn gửi gắm đến tất cả anh chị mới. Hãy hỏi người bạn của mình, LI là cái gì và làm thế nào để có thể đặt chân trên cái chuyến trip của Nu Skin sắp tới là chuyến tàu châu Âu ạ. Lâm mới giới thiệu ít về mình. Lâm là kiến trúc sư, hai vợ chồng Lâm kinh doanh trong ngành kiến trúc đã 14 năm. Lâm đến một cái buổi sự kiện gọi là Success Olympics và nó thay đổi Lâm rất nhiều các anh chị. Tại vì trước đó thì mình làm có tiền, mình có nhiều thứ, nhưng mà thường đa số là mình có thời gian nhiều với bạn bè, với các cuộc nhậu, với đối tác, mà mình không có thời gian với con cái. Và khi đến Nu Skin thì Nu Skin cho Lâm những điều ngược lại, cho Lâm thời gian nhiều với con cái nhiều hơn. Và đó là điều Lâm muốn nhắn gửi các anh chị. Đôi khi rất đơn giản một chuyện là chúng ta đến với sự kiện, chúng ta đến với Success Olympics trong tháng 8 và chúng ta có thể thay đổi cuộc sống của mình từ đó về sau rất là khác biệt. Cảm ơn các anh chị.
anh chị lúc nãy chưa kịp giới thiệu, mình đã có 20 năm sinh sống ở Cộng hòa Séc và mình có doanh nghiệp riêng, và thực sự là trong cuộc sống của mình về cái vật chất thì là đã rất là đầy đủ với một người bình thường. Nhưng khi đến với Nuskin thì thực sự là vì mình yêu cái sản phẩm của Nuskin, nhưng cái lúc mà mình thực sự cam kết để làm cái công việc này đến suốt cuối cuộc đời này là bởi vì thực sự mình muốn trở thành một con người mà giống như Kevin Worthington. Và cuộc sống của mình thực sự đã thay đổi từ khi mình có một cái quyết định, và mình thấy là lúc nào mà mình có cái sự quyết định thì mình trở nên mạnh mẽ hơn và cuộc sống của mình thay đổi một cách hoàn toàn mới. Và thực sự các anh chị hãy cho mình ra một cái quyết định trở thành một cái con người như thế nào, và khi mình trở thành con người như thế nào và mình lại có được tất cả những điều mình mong muốn thì thực sự đấy là một điều vô cùng tuyệt vời. Chào các anh chị, các bạn. Mình tên đầy đủ là Nguyễn Ngọc Nam Phương. Mặc dù Phương có bằng cử nhân từ một trong những cái trường đại học hàng đầu thế giới các anh chị, cũng như có kinh nghiệm làm việc tại một trong những cái tập đoàn tài chính hàng đầu thế giới 3 năm tại Anh. Nhưng mà cho đến khi mà Phương được làm việc với đội nhóm OTG hệ thống số 7 thì Phương mới thật sự tìm thấy một cái môi trường lành mạnh, chuyên nghiệp và tích cực hàng đầu thế giới. Và như vậy nếu mà các anh chị nghĩ rằng trong cuộc sống đó, tại sao mà chúng ta trong cuộc sống là trong kinh doanh, tại sao mỗi một ngày ngoài cái mong muốn của mình phải tạo ra nhiều kẻ thù mới các anh chị chỉ vì một miếng bánh nhỏ, thì tại sao mình không tạo ra mỗi một ngày nhiều người bạn mới khắp nơi trên toàn thế giới mà cùng nhau mình tạo ra miếng bánh lớn hơn các anh chị. Và như vậy thay vì mình thành công thì mình giúp nhiều người khác thành công cùng mình. Cho nên là mình hãy hỏi người bạn đó mà mình đến đây xem là làm sao mình có thể cùng nhau đi chuyến đi châu Âu, nhưng quan trọng hơn mình dắt tay càng nhiều người đi châu Âu với mình càng tốt. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Xin chào các anh chị. My name is Jeff Sisselman. My wife and I live in Vietnam. Tên của tôi là Jeff Sisselman, hai vợ chồng chúng tôi đang sống ở Việt Nam. And we are here for one reason. Và chúng tôi có mặt ở đây vì một lý do. To help the people of Vietnam have a yes life. Để giúp tất cả những con người ở Việt Nam có một cuộc sống toàn vâng. Who wants a yes life? Ai muốn cuộc sống cái gì cũng có ạ? It means yes, I can send my kids overseas to school. Và cuộc sống đó có nghĩa rằng là đúng rồi, vâng, tôi sẽ cho con tôi đi học ở nước ngoài. Yes, I can have breakfast with my family. Vâng, tôi có thể ăn sáng cùng với lại gia đình của mình. Yes, I get to have freedom of choice. Và vâng, tôi sẽ có được cái sự tự do về lựa chọn. And yes, I get to go on the European cruise. Và đúng rồi, tôi sẽ có mặt trên chuyến tàu du lịch châu Âu này. Get all your questions answered and join us. Come on.